Chào quý vị và các bạn. Hôm nay, chào mừng Ngày Quốc tế Phụ nữ. Mình xin gửi đến bạn thực đơn chi tiết 5 món ăn lay động trái tim kèm theo công thức và bí kíp để bạn trổ tài như một siêu đầu bếp thực thụ nhé. Món thứ nhất, bít tết bò sốt vàng đỏ. Một món ăn mang đậm hơi thở cổ điển và lãng mạn. Thịt bò mềm mọng quyện trong nước sốt vàng đỏ nồng nàn như một lời tỏ tình ngọt ngào nhất. Nguyên liệu: 2 miếng thăn ngoại hoặc thăn lưng bò, Chiploin ribi, rượu vang đỏ 50ml, bơ lạc, tỏi, hương thảo, rosemary, muối, tiêu, măng tây ăn kèm. Cách làm: thấm thật khô miếng bò, rắc muối và tiêu đều hai mặt. Làm nóng chảo với chút dầu ăn, cho bò vào áp chảo mỗi mặt khoảng 2 đến 3 phút tùy độ dày. Cho bơ, tỏi đập dập và hương thảo vào, dùng thìa xối bơ nóng lên mặt thịt để tạo mùi thơm. Cho thịt ra đĩa nghỉ 5 phút. Tận dụng chảo đó, đổ rượu vang đỏ vào đun liu riu đến khi sốt hơi sánh lại, nêm chút muối đường. Lưu ý, đừng bỏ qua bước cho thịt nghỉ, vì đây là bí quyết để nước ngọt bên trong không bị thoát ra khi cắt. Mời các bạn các em cùng thưởng thức miếng bò mềm mọng này, mong tình cảm chúng ta cũng nồng nàn như vị vang đỏ vậy. Món thứ hai, cá hồi áp chảo sốt chanh dây, một món ăn tinh tế, nhẹ nhàng cho vóc dáng nhưng lại cực kỳ đẳng cấp về hương vị. Sự kết hợp giữa vị béo của cá và vị chua thanh của chanh leo rất nịnh miệng phái đẹp. Nguyên liệu: cá hồi phi lê 300g, chanh leo 3-4 quả, mật ong, bơ lạc, tỏi băm, măng tây hoặc khoai tây nghiền. Cách làm: ướp cá với chút muối, tiêu và dầu ô liu trong 10 phút. Áp chảo cá hồi, ưu tiên phần da xuống trước cho giòn, sau đó lật mặt đến khi chín tới, lấy cốt chanh dây, đun với chút mật ong và bơ lạc cho đến khi sốt sệt lại. Rưới sốt lên cá và trang trí thêm măng tây. Lưu ý, cá hồi rất nhanh chín, đừng nấu quá lâu sẽ làm thịt bị khô và mất chất dinh dưỡng. Và đây là món quà cho nhan sắc và sức khỏe đây rồi. Mời cả nhà cùng thưởng thức hương vị tươi mát này nhé. Món thứ ba, lẩu Thái hải sản sum vầy. Không có gì ấm cúng hơn việc cả gia đình cùng vây quanh nồi lẩu nghi ngút khói. Vị chua cay đặc trưng của lẩu Thái sẽ làm bừng sáng không gian bữa tiệc. Nguyên liệu: tôm, mực, ngao, nấm kim châm, rau muống, bắp cải, gói cốt lẩu Thái, sả, riềng, lá chanh. Bún hoặc mì. Cách làm: phi thơm sả, riềng, hành tím rồi cho nước vào đun sôi. Cho gói cốt lẩu và lá chanh vào, nêm nếm lại cho vừa miệng, chua, cay, mặn, ngọt cân bằng. Bày biện hải sản và rau ra đĩa thật đẹp mắt. Lưu ý, nên chọn hải sản thật tươi. Khi ăn mới nhúng lá chanh vào sau cùng để giữ mùi thơm mà không bị đắng. Nồi lẩu đang sôi sùng sục như tình yêu của tôi dành cho mọi người. Mời cả nhà cùng khai tiệc. Món thứ tư, mì Ý hải sản sốt kem. Sợi mì vàng óng quyện trong lớp sốt kem béo ngậy, mịn màng. Đây là món ăn ruột của các cô nàng yêu thích sự lãng mạn và tinh tế. Nguyên liệu: mì spaghetti 200g, tôm, mực, kem tươi, whipping cream 150ml, sữa tươi không đường 50ml, hành tây, tỏi, phô mai parmesan. Cách làm: luộc mì với chút muối đến khi chín vừa, xào thơm tỏi và hành tây. Cho tôm mực vào xào chín rồi để riêng. Đổ kem tươi và sữa vào chảo, đun nhỏ lửa, cho phô mai vào đến khi sốt hơi đặc lại thì cho mì và hải sản vào đảo đều. Lưu ý, giữ lại một chút nước luộc mì để cho vào sốt, giúp sốt bám vào sợi mì tốt hơn. Đây vị béo ngậy này là dành cho người phụ nữ ngọt ngào nhất. Mời bạn thưởng thức khi mì còn nóng nhé. Món thứ 5, salad trái cây rau mầm sốt sữa chua. Một chút xanh mát cho tâm hồn và làn da. Đây là món khai vị hoàn hảo, giúp cân bằng lại vị giác cho bữa tiệc ngày mùng 8 tháng 3 thêm trọn vẹn. Nguyên liệu: rau mầm, dâu tây, bơ, táo, hạt điều hoặc óc chó, sữa chua không đường, mật ong, nước cốt chanh. Cách làm: rửa sạch rau mầm, trái cây cắt miếng vừa ăn. Pha sốt: 1 hộp sữa chua, 1 thìa mật ong và giọt chanh, chút xíu muối. Xếp rau và trái cây lên đĩa, rắc hạt lên trên và rưới sốt sữa chua khi bắt đầu ăn. Lưu ý, chỉ rưới sốt ngay trước khi ăn để rau không bị nát và trái cây không bị ra nước. Một chút thanh nhẹ khởi đầu cho bữa tiệc. Chúc những người phụ nữ của chúng ta luôn tươi trẻ như đĩa salad này. Chúc mừng Ngày Quốc tế Phụ nữ. Cảm ơn vì đã cùng nấu ăn với tôi. Nếu bạn thích món này, đừng quên like và đăng ký kênh để nhận thêm nhiều công thức đơn giản và đặc biệt khác. Hẹn gặp lại lần sau.